Sống quá trời sống luôn rồi, gió ầm ầm, sống quá trời gió rồi, gió quá trời sống gì nữa, sống nhiều quá do gió mày treo gọng lên luôn rồi. Sau sáng giờ dính có con cá mèn lỗ thả luôn rồi. Bình thường kéo hai ba con cá cóc lên sau sáng giờ tới ba cũng giờ chưa thấy con nào ăn hết, không thấy con nào ghẻ luôn, giống như biển động quá không có cá ăn. Bó tay đó, treo gọng lên luôn hả? Bó tay cũng hết. Rung rung rồi đó.